Xin chào mọi người nhé. Hôm nay tiếp tục đến series N8N thực chiến này, mình sẽ hướng dẫn cho anh em cái workflow tự động re-up tất cả các nền tảng, ví dụ như là Douyin, TikTok, YouTube hoặc Facebook mọi người nhé. Và định dạng đầu ra của nó sẽ là một cái video mà có lip sync, có clone voice của mọi người luôn. Thì đây anh em có thể xem một cái video mình vừa mới tạo xong, tự động hóa 100% mọi người nhé. Ví dụ đây là mình sẽ sử dụng đúng video của mình để làm video re-up chẳng hạn. Đây là video gốc, anh em có thể. Hôm nay mình sẽ chia sẻ toàn bộ hướng dẫn cho anh em cái workflow này mọi người nhé. Thì cái workflow này ấy, anh em sử dụng toàn bộ những cái ý tưởng. Thì đây là video gốc của mình. Anh em có thể re-up lại hoặc là ở một cái nền tảng khác thôi, tùy công việc và tùy ứng dụng cho từng ngành nghề mọi người nhé. Thì để bây giờ mình sẽ che toàn bộ cái phần video của mặt của mình đi và mình sẽ thay bằng một video như thế này. Quảng bá sản phẩm hốc Đức chẳng hạn, họ muốn thể hiện câu chuyện về những cây quay khói quý A và tính chất. Bạn sắp xem cách tận dụng toàn bộ ý tưởng và hình ảnh để tạo video code follow một cách chuyên nghiệp trên Revit API. Trong quy trình này, tất cả ý tưởng hàng ngày được sử dụng để thiết kế code follow một cách tự động và hiệu quả. Chúng ta sẽ dùng kết hợp hình ảnh và nhân vật mô phỏng làm điểm nhấn cho video. Ví dụ ở đây, mình đã sử dụng hình ảnh cùng với nhân vật người quay để làm sinh động nội dung. Đấy, thì ở video này mình đang tăng tốc nó lên nên là nó đọc sẽ hơi nhanh. Anh em có thể thay đổi from mọi người nhé. Thì đây chính là một cái video mà mình đã tạo ra re-up từ chính video của mình. Đấy, mọi người có thể tạo ra hàng loạt video hoặc là mọi người có thể là re-up từ các kênh khác về theo đúng ngành nghề mọi người nhé. Bên Douyin hoặc là bên các nền tảng Trung Quốc mọi người nhé. Anh em có thể xem một video mẫu và mình mới tạo ra mọi người nhé. Bạn sẽ thấy cách để hoàn chỉnh vòng lặp bằng cách kết hợp video cùng với phần lời thoại một cách chính xác. Để làm được điều này, bước đầu tiên là tải video và âm thanh lên máy chủ NXN, một phần trong quy trình tự động trên Revit API. Sau đó Ok, thì đây chính là cái video mà mình mới tạo ra và dựa vào workflow này mọi người nhé. Thì hôm nay mình sẽ hướng dẫn chi tiết cho anh em từng bước thực hiện một. Thì để đầu tiên đấy, anh em cần giúp mình là import cái file này vào. Đấy, ví dụ như anh em mua cái workflow này của mình chẳng hạn, anh em import cái file này vào, import được file nhé. Đấy, sau đấy còn nếu mà anh em mà chưa mua ấy thì anh em có thể tự setup theo hướng dẫn của mình. Đấy, mọi người thể tự setup theo hướng dẫn của mình. Đầu tiên là anh em cần một file Google Sheet như thế này. Đầu tiên là cái video kênh cần clone thì mọi người sẽ gắn cái đường link YouTube. Ví dụ mình sẽ paste cái đường link YouTube của mình vào trong đây. Đấy. Và ví dụ mình sẽ paste ở dòng thứ 3 đi. Và mọi người sẽ để ở trạng thái là chờ đăng nhé. Mình sẽ để ở trạng thái là chờ đăng này, thời gian đăng sẽ là thời gian hiện tại hoặc là thời gian ở trong tương lai mọi người nhé. Thì bây giờ mình đang test thì mình sẽ sử dụng thời gian hiện tại và bây giờ đang là 12 giờ 00 đi chẳng hạn. Đấy, thì mọi người chỉ cần ấn execute là tự động nó sẽ chạy và nó sẽ lấy theo những cái cột nào là cột chờ đăng và thời gian hiện tại hoặc là tương lai mọi người nhé. Khi nào mọi người dùng thời gian tương lai thì mọi người sẽ public cái workflow này lên. Thì cái đoạn này mọi người đã có file Google Sheet này, paste cái phần đường link này vào trong phần kênh cần clone. Đấy, tiếp theo nữa là mọi người có một cái đoạn này mình đã hướng dẫn ở những video trước rồi. Đấy, thì nếu ở đây đầu vào của mình là đường link Douyin, đường link YouTube hay là đường link TikTok, đấy thì mình sẽ đặt một nốt là switch. Đấy, nếu cái đường link content của mình đầu vào của mình bao gồm chứa từ Douyin hoặc chứa từ YouTube hoặc chứa từ TikTok thì nó sẽ đi vào 3 nhánh nhá. Đây, đi vào 3 nhánh này. Thì ở đây đường link Douyin thì mọi người sử dụng là endpoint api.revitapi.com paste Douyin download giúp mình. Và sử dụng endpoint này, mọi người kéo từ nốt trước về trở đây chẳng hạn. Tiếp theo nữa là anh em vào đường link YouTube thì ở đây mình đã sử dụng YouTube thì anh em sử dụng YouTube này. Anh em lấy cái API key và cái phần ấy ở đâu thì mọi người quay trở lại giúp mình cái trang là anh em truy cập giúp mình cái trang là revitapi.com ở đây. Đấy, mọi người xem tài liệu hướng dẫn nhá. Anh em xem tài liệu hướng dẫn thì ở trong phần này nó có rất là nhiều phần social download đấy. Anh em download nền tảng nào thì mọi người thay bằng nền tảng đấy nhá. URL là URL chung, thay mỗi phần tên là social thôi ạ. Ví dụ là Facebook, TikTok, YouTube. Đấy, anh em có thể xem ở đây. Để cách nối được anh em copy cái CL này vào trong với HTTP và anh em import CL, thế là xong mọi người nhé. Mình sẽ import thử này. Đấy, và việc của anh em chỉ là thay API key thôi, thay video đầu vào này và thay nền tảng mọi người muốn đăng ký download. Thay API key thì mọi người lấy ấn vào phần là API Market giúp mình. Đấy, anh em chọn giúp mình là phần cài đặt. Thì đây chính là API key của mọi người nhé. Mọi người sao chép và paste lại trong cái phần là X API key của anh em trong N8N, thế là xong anh em nhé. Thì đây mình đã có rồi, mình sẽ xóa đi. Cách kết nối như thế nào thì mọi người có thể xem lại series N8N thực chiến bài thứ 4, bài thứ 5 nhé. Mình đã hướng dẫn anh em chi tiết về phần kết nối về các nốt HTTP như thế này rồi đấy ạ. Tiếp theo, bây giờ mình đã download được một video rồi. Ví dụ với độ dài của video đấy là 93 giây. Mọi người nên nhớ độ dài nhé. Và thứ hai đây là đường link URL của video. Tiếp theo mình sẽ dùng một nốt edit field để lọc được lấy được hai cái trường này thôi, còn những trường khác mình sẽ không quan tâm lắm, kiểu như thế. Mình sẽ dùng một cái nốt transcribe SRT mọi người nhé, sẽ
download toàn bộ video đấy về và sử dụng cái nốt là transcript đấy, cái video đấy tự sang file SRT đấy. Endpoint này mọi người lấy ở đâu thì anh em quay trở lại phần doc mà khi nãy anh em mở ra doc.revitapi.com, kéo xuống giúp mình đấy về phần là media. Đây anh em chọn giúp mình là media transcribe đó. Đây là endpoint này, mọi người copy toàn bộ cái CIL ở đây thôi, copy toàn bộ cái CIL này và mình đã hướng dẫn rồi, anh em lại cùng import vào trong về nốt HTTP. Ví dụ anh em import như thế này và ấn import, thế là tự động nó sẽ ra mọi người nhé. Và việc của anh em chỉ việc là thay cái đường link media URL, nó chính là cái đường link video mà anh em vừa mới download về đấy ạ. Ok chưa? Thì bắt đầu là sử dụng, tiếp tục mình sẽ sử dụng wait và get job ID. Thì tại vì cái nốt media transcribe này nó chỉ tạo ra là cái job ID này thôi, thì anh em đọc cái hướng dẫn ở phần doc đây, mọi người kéo xuống phần doc nhé. Mọi người thấy này, get job ID ở đây, get job status với endpoint là API get job status đây, và method là post, mọi người nên nhớ là method là post nhé, không phải get mọi người nhé. Đấy, và cái body ở đây chính là cái job ID. Ok chưa? Mọi người sẽ lấy được cái job ID và nó sẽ trả cho mọi người một file SRT. Đây là một file SRT mọi người nhé. Để đọc được file này thì mọi người lại get cái file đấy về và nó sẽ trả cho mọi người định dạng là data. Đấy, ví dụ đây là định dạng data nhé. Đấy, tiếp tục mình sẽ sử dụng nốt code để tách cái data này theo SRT từ 0 đến 4 giây và từ 4 đến 8 giây nó như thế nào. Và tiếp tục nữa, mình sẽ cắt nhé. Anh em có thể sử dụng nốt này hoặc không sử dụng nốt này cũng được nhé. Mình sẽ sử dụng cái video này và mình sẽ cắt đi 7 giây cuối. Đấy, cắt đi 7 giây cuối. Anh em có thể sử dụng cái nốt cắt này hoặc là không nhé, tùy từng định dạng video. Có những video người ta sẽ call to action ở phần cuối video thì mọi người sẽ cắt cái video, cắt 7 giây cuối đi. Có những video không call to action thì mọi người cũng không cần cắt, và mọi người cũng xóa cái nốt này đi là được. Đấy, anh em xóa cái nốt này đi và anh em chuyển qua trực tiếp cho AI agent. AI agent nhiệm vụ của nó ấy, mình sẽ viết prompt cho AI agent đọc toàn bộ cái file SRT mà anh em vừa transcribe về. Đấy, đọc toàn bộ cái file SRT như này và anh em sẽ yêu cầu nó viết mọi người nhé, đọc toàn bộ cái subtitle của video này và viết lại, dịch sang tiếng Việt. Đấy, có thể là anh em sử dụng tiếng Anh thì mọi người sẽ dịch sang tiếng Việt, đang sử dụng tiếng Việt thì mọi người cũng sử dụng sang tiếng Việt và viết lại, review lại video kiểu như thế mọi người nhé. Và điều đặc biệt nữa là anh em có thể nhé, thay đổi CTA hoặc là thay đổi các công cụ AI mà mọi người mong muốn. Ví dụ mình đang làm cho Revit API thì mình sẽ thay đổi tất cả những cái dịch vụ, tất cả những cái về không liên quan đến Revit API thì mình sẽ thay bằng Revit API. Đấy, mọi người có thể là lồng ghép Revit API vào một cách hoạt động linh hoạt đấy, và các link bio về không quảng cáo thô kiểu như thế. Anh em có thể tham khảo cái workflow này, cái prompt này, và nó sẽ viết cho mọi người một cái prompt như này. Ở đây mọi người nên nhớ nhá, mình đang để cái nãy nó đọc hơi nhanh ấy, tại vì là mình đang để là dài khoảng tầm 10 đến 15%. Đấy thì anh em có thể là không cần thêm cái đoạn này thì nó sẽ đọc vừa tầm vừa đủ hơn. Mình đang để là nó hơi bị cao quá. Mình sẽ sử dụng nốt code để lọc toàn bộ tất cả những cái ký tự không sạch. Ký tự không sạch tức là bao gồm có dấu ngoặc kép này, dấu xuống dòng này, Ctrl N này, đấy, gạch chéo N đấy, và các ký tự khác. Thì nó sẽ trả cho mọi người một ký tự đặc biệt như thế này. Cái đoạn này có thể là hơi dài đấy, mọi người có thể là fix lại phần prompt cho AI agent mọi người nhé. Tiếp theo nhé, bây giờ mình sẽ sử dụng đúng cái voice mình đã clone đấy để mình đọc toàn bộ cái phần text và AI agent nó vừa tạo ra. Thì đây chính là một cái endpoint chẳng hạn, và mọi người phải có một cái voice ID như thế này. Và ngôn ngữ bây giờ mình sẽ đọc tiếng Việt nhé mọi người nhé. Anh em nào nếu mà đọc tiếng Anh hoặc là đọc các ngôn ngữ khác thì mọi người sẽ chọn là ngôn ngữ là tiếng Anh ở đây, và voice ID mọi người sẽ thay tương đương với là text, mọi người phải chuyển sang tiếng Anh chẳng hạn. Thì để lấy được phần này thì mọi người truy cập giúp mình vào revitapi.com. Kéo đến phần là lip sync mọi người nhé, sử dụng hệ sinh thái của Revit API, toàn bộ sử dụng hệ sinh thái của Revit API. Anh em ấn vào phần lip sync ở đây. Đấy, thì mọi người có thể là xem này, lip sync và clone voice ở trong đây, mọi người đọc toàn bộ ở đây và xem được cái endpoint ở đây. Thì để lấy được API key thì mọi người đăng nhập giúp mình. Mọi người đăng nhập ở trong đây giúp mình. Đấy, và mọi người phải có một cái voice, một cái avatar của mọi người này, và có một cái clone voice. Thì cái phần clone voice và hướng dẫn như thế này mời mọi người xem lại cái video mới nhất của mình. Đây, anh em xem lại cái Hôm phần nay mình video sẽ này chia sẻ nhé. toàn bộ hướng dẫn cho anh em cái workflow. Anh em xem lại cái video này giúp mình, hướng dẫn đồng nhất nhân vật và lip sync AI nhân bản giọng nói. Thì mình sẽ giới thiệu sơ qua này, anh em sẽ tải cái ảnh của anh em lên. Đấy, tạo một nhân vật mới này, tải ảnh của anh em lên, đặt tên. Đây, mình có một cái hình ảnh này chẳng hạn, mình sẽ tiếp tục này. Và mọi người sẽ tùy chọn nâng cao nhé. Ở đây mình đang sử dụng là 4:3. Đấy, chứ không phải sử dụng 16:9 hoặc là 9:16, tại vì tùy định dạng video của nhá. Mình đang muốn ép vào trong video thì mọi người có thể là nhân bản các avatar của anh em lên. Mình sẽ để tốc độ là 4:3 mọi người nhá.
Anh em có thể là để 916 hoặc 619 hoặc là các tỷ lệ khác. Tiếp theo nữa mọi người có thể là lựa chọn nhân vật, ví dụ mình cầm mic này, hoặc là không cầm mic này, hoặc là đấy, hoặc là không chỉnh sửa gì cả thì mọi người có thể thay đổi ra và ấn vào tạo nhân vật. Thế là xong, thì ở đây mình đã có nhân vật rồi. Tiếp tục mình sẽ quay trở lại này, để nhân bản được clone voice thì mọi người ấn vào phần giọng này. Đấy, thì mọi người tạo một giọng nói mới ở đây và mọi người tải file audio của mọi người lên đây và đặt tên cho nó thôi mọi người nhé. Là mọi người đã có một cái nhân bản giọng nói của anh em rồi. Tiếp tục mọi người quay trở lại phần API key này, xem tài liệu API. Thì ở đây ấy, có nó rất là nhiều endpoint. Thì việc của anh em chỉ là đây này, đọc toàn bộ cái endpoint này, ví dụ như copy toàn bộ cái API doc này để cho ChatGPT nó đọc và nó sẽ hướng dẫn cho anh em chẳng hạn. Mọi người có audio rồi thì mọi người có thể là up cái audio đấy lên này. Nếu mà chưa có audio của mọi người sử dụng các nền tảng khác thì mọi người sẽ tạo audio, thì anh em kéo xuống phần này. Đây, giọng nói của tôi này, để lấy được cái mọi người vừa clone ấy thì mọi người sao chép cái URL CIL này, paste vào trong phần HTTP request ấy, và nó sẽ trả cho mọi người một cái ID voice. ID voice đấy chính là ID mà mọi người cần clone mọi người nhé. Mọi người sử dụng voice nào mọi người sẽ clone ở đấy. Vào phần nhân bản giọng thì đây chính là phần text to speech đấy ạ. Text to speech, và mọi người sẽ thay cái input của mọi người vào đây, tạo audio text to speech đấy ạ. Mọi người sẽ sao chép cái này và mọi người sẽ thay cái đoạn text này ra thôi. Đấy, ví dụ ngôn ngữ thì ngôn ngữ tiếng Anh thì mọi người sẽ chọn là tiếng Anh. Ok, thì quay trở lại đối với phần N8N. Quay trở lại đối với phần N8N thì anh em paste cái CIL này vào trong đây mọi người nhé. Cái phần doc này nó cũng tương tự ở trong phần mình vừa mới hướng dẫn anh em đấy, Libsyn Revit API doc đấy ạ. Ok, thì nó sẽ tạo cho mọi người một cái audio. Ví dụ nhé, mọi người để ý nhé, audio này, trạng thái mọi người phải nên nhớ là trạng thái là phải ready mọi người nhé. Và đây chính là file audio của anh em vừa mới tạo ra, mọi người có thể xem nghe thử này. Bạn sắp xem cách tận dụng toàn bộ ý tưởng và hình ảnh để tạo video portfolio một cách chuyên nghiệp trên Revit API. Mọi người thể so sánh nhé, đây là audio tạo ra và đây là audio ấy. Tại vì lúc đầu mình đang nói về phần from ấy, mọi người thấy audio hiện tại nó tạo ra là 2 phút 11 giây. Còn video nó chỉ có là 1 phút 29 giây thôi. Đấy, đây là mình đang kiểu là mình đang viết dài hơn một chút, anh em có thể thay đổi from nhé. Mình cũng chưa tối ưu lắm, chưa chỉnh sửa lắm, mọi người tự thay đổi from cho đúng với nền tảng và đúng với video mà mọi người mong. Nó đã tạo ra được cho mọi người một link audio rồi. Thì tiếp tục mọi người phải nhớ nhé, mọi người nhớ phải thay cái phần API của phần Libsyn riêng mọi người nhé. Mọi người đọc phần doc của API đấy ạ. Đây, nó chính là cái phần API key này, LK này. Đấy, thì để lấy được API key thì mọi người lấy API key ở đây. Đấy, mọi người tạo một API key ở đây là đặt tên là xong mọi người nhé. Nó không đơn giản thôi, anh em làm N8N nhiều thì anh em sẽ quen. Không hiểu nào thì mọi người cứ trực tiếp inbox cho mình. Tiếp theo mình sẽ tạo một Libsyn, tạo một video Libsyn. Đây, mình sẽ sử dụng cái endpoint là create Libsyn job. Và ID ấy, mình sẽ sử dụng là ID ngẫu nhiên mọi người nhé, random. Mình sẽ không sử dụng ID bình thường giống như ở trong phần doc. Anh em thể xem phần doc. Đấy, anh em xem phần doc nhé. Ở đây mọi người xem để tạo một video Libsyn, mọi người ấn vào phần tạo job. Đấy, thì ID mọi người nhé, ID ở đây là mọi người phải tạo một cái random, đừng có ID nào giống ID nào là được. Đấy, kiểu như thế mọi người nhé. Mọi người thể tạo nhiều lúc, tạo nhiều tự động nhiều video cùng một lúc cũng được. Mọi người sao chép URL này và mọi người paste vào trong N8N. Thế là xong, thế là được một cái phần node HTTP như thế này. Và việc của anh em chỉ việc là thay audio ID là nó vừa mới tạo ra cái văn bản cái audio mà mọi người nhân bản giọng nói của anh em đấy ạ. Paste vào đây, và đây là cái avatar ID. Mỗi một khi mà anh em mà tạo avatar ID nó sẽ có anh em một cái ID ở trên đây mọi người nhé. Mọi người lấy ở trong phần là đây, ví dụ như là một cái này. Đấy, thì đây chính là cái avatar ID. Mọi người thể xem avatar của mọi người ở đây này. Ví dụ đây là avatar của mình, mọi người sẽ sao chép cái ID này và paste vào trong đây mọi người nhé, avatar ID. Đấy, tiếp tục là anh em sẽ execute thì nó sẽ tạo cho mọi người một cái trạng thái này, status là quên này. Đấy, thì mọi người phải lấy được cái job này. Để lấy được thì mọi người cũng đọc cái phần hướng dẫn ở đây giúp mình. Đây là tạo job này, xem job này. Đấy, xem job thì mọi người phải thay bằng cái job ID của anh em vào, là cái mà job ID mà random khi nãy mình nói đấy. Đấy, tạo ra video như thế này rồi. Nó sẽ tạo cho mọi người một video nhé. Mọi người thể xem này. Bạn sắp xem cách tận dụng toàn bộ ý tưởng và hình ảnh để tạo video portfolio một cách chuyên nghiệp trên Revit API. Trong một bức ảnh này, từ một đoạn clone voice này, nó sẽ tạo ra một quy trình này. Đây là 2 phút 11 giây. Đấy. Thì mọi người nhớ nhá. So sánh này, video đầu vào nó chỉ có là 93 giây. Nhưng mà cái video này nó tạo ra là 2 phút 11 giây là 134 giây. 131 giây. Đấy. Thì ở đây mình sẽ sử dụng một cái nốt nữa để edit fill, tức là mình sẽ tạo ra một cái video duration này, là video đầu vào của nó chỉ là video đầu là
93 giây trừ đi 7 giây, tại vì là mình đã cắt mất 7 giây đầu rồi, mọi người nhớ đoạn đầu ấy. Và đây là video lip sync là 131 giây. Sau đấy mình sẽ sử dụng một cái nốt code để tạo ra cái đây, để tạo ra cái theme này, đó chính là cái tốc độ mình cần tăng tốc cái video này. Đây chính là cái nốt code và sử dụng đầu vào. Tiếp theo mình sẽ sử dụng một cái nốt để up speed, up cái tốc độ của nó lên. Thì với endpoint này, API Revit API.com edit, thì mọi người sử dụng cái endpoint này mọi người nhé, cái nốt code như này và tạo ra một cái body như này. Đấy, thì nó sẽ tạo cho mọi người một cái video. Anh em có thể xem video kết quả ở đây. Nó sau khi nó up speed lên, bạn sắp xem cách tận dụng toàn bộ. Đấy thì tốc độ nó sẽ nhanh hơn nhá. Mọi người nhớ bây giờ nó sẽ tạo ra là 1 phút 26 giây rồi. Đấy. Ý tưởng và hình ảnh để tạo video nó đã nhanh hơn rồi. Tiếp theo nữa mình sẽ tạo một video reaction. Đấy, video reaction vào trong cái video gốc. Thì ở đây mình sẽ sử dụng một cái nốt code và anh em có thể tham khảo cái nốt code hoặc là nhờ ChatGPT nó viết, hoặc là nhờ Claude nó viết cho mọi người một cái body để nó viết để reaction nhá. Tùy từng anh em. Ví dụ mình đang để là top, bên trên là 900 này, bên dưới là 10220 này. Tại vì bây giờ đang tỷ lệ là 916 là 1920 nhân 1080 nhân 1920 đấy ạ. Đấy, nó sẽ tạo ra một cái body như thế này. Đấy, và scale ra video là 1920 nhân 1080 nhân 1920 mọi người nhé. Và nó sẽ mình sử dụng đúng cái endpoint này, endpoint mà edit video ấy. Và tại vì cái phần này mình hướng dẫn anh em ở trong bài là thư viện nốt rồi. Đấy, có rất là nhiều dạng body. Anh em kéo xuống phần là thư viện nốt đây này, Precision đấy. Anh em có thể là download cái template này về và anh em có thể là cho ChatGPT nó đọc và nó hiểu mọi người nhé. Ok, mình đã tạo được một video reaction thì mọi người sẽ xem video gốc này. Video nó tạo ra nhé. Bạn sắp xem cách tận dụng toàn bộ ý tưởng. Đấy, thì lúc đầu nó là video này thôi. Và sau khi nó ép vào trong video là nó sẽ ép vào trong cái phần dưới đây, mọi người thấy xem. Và hình ảnh để tạo video code follow một cách chuyên nghiệp trên Revit API. Trong quy trình này, tất cả ý tưởng hàng ngày sử dụng để thiết kế code follow một cách tự động. Đấy, ok, nó đã tạo cho mọi người một video rồi. Thì bây giờ mình sẽ ép thêm cái video CTA. Video CTA là như thế này, mình sẽ sử dụng là concat video đi chẳng hạn. Mình sẽ ép cái. Hãy đăng ký kênh để biết thêm nhiều kiến thức về công nghệ bạn nhé. Đây là video CTA của mình. Hãy đăng ký kênh để biết thêm nhiều kiến thức về công nghệ bạn nhé. Ok, có video này rồi thì mình sẽ ép cái video CTA vào trong cái video vừa mới tạo ra. Và đây chính là cái endpoint của mình chẳng hạn. Thì anh em có thể là xem cái endpoint này, copy toàn bộ cái endpoint này. Đấy. Và mọi người sẽ tạo ra một cái job ID và mọi người sẽ get job ID. Mọi người thể xem được video cuối cùng của nó. Bạn sắp xem cách tận dụng toàn bộ ý tưởng và hình ảnh để tạo video code. Đấy. Đây là đầu tiên là video mà nó tạo ra lúc mình đã ghép rồi, và cuối cùng này nó sẽ thêm video CTA vào nhé. Comment cho mình biết nhé. Hãy đăng ký kênh để biết thêm nhiều kiến thức về công nghệ bạn nhé. Ok, thì đấy chính là video mà mình đã test và đã tạo ra. Thì mọi người có thể xem và update driver này, và mình sẽ update thêm. Sau khi trả về cho mọi người, nó sẽ trả cho mọi người trạng thái là thành công này. Đấy, và caption video để AI nó tự viết và mọi người thể copy toàn bộ cái này về xong. Và nó sẽ trả cho mọi người một cái link bình luận, mọi người thể tự động bình luận và đăng bài. Để mà đăng bài được tự động trên page hoặc là các nền tảng ấy, mọi người xem lại video về series N8N thực chiến bài 3 đây nhé. Mình đã hướng dẫn anh em là đăng bài và tự động bình luận. Anh em tham khảo lại cái video này. Đồng thời là mọi người có thể thêm những cái này. Đấy, mọi người thể tự setup workflow. Thì trên đây là toàn bộ workflow của mình tạo ra mọi người nhé. Re-up bằng chính video của mình và thay bằng cá nhân hóa lip sync cho mọi người. Anh em nào không hiểu hoặc có câu hỏi gì mọi người trực tiếp inbox nha. Thì workflow này mình đang bán với giá là 800. Đấy, anh em nào mà cần setup thì giá nó sẽ cao hơn một chút, hoặc là anh em nào mua về và tự setup. Đấy, thì anh em nào có thể là inbox cho mình mọi người nhé. Xin chào mọi người.